người kia lại trắng tay. Câu chuyện từ đời sống giải trí đến định kiến xã hội trong làng giải trí Hoa ngữ, nơi ánh đèn sân khấu rực rỡ đến mức có thể khiến bất kỳ ai tin rằng các minh tinh sống trong cuộc đời hoàn hảo. Đôi khi những câu chuyện phía sau lại mang màu sắc hoàn toàn khác. Trong đó, đề tài về hôn nhân gia đình ly hôn của các ngôi sao luôn là tâm điểm, bởi nó phản ánh không chỉ cuộc đời họ mà còn là cách xã hội nhìn nhận phụ nữ, yêu đương, làm mẹ, làm vợ, và cuối cùng là cách họ bước ra khỏi một cuộc hôn nhân không còn hạnh phúc. Dương Mịch và Triệu Lệ Dĩnh, hai cái tên lớn, hai biểu tượng thành công, hai hành trình khác nhau nhưng lại từng có một điểm chung mà người ta bàn tán rất nhiều, đều mang thai trước khi kết hôn, thế nhưng khi ly hôn, hậu quả lại hoàn toàn trái ngược. Một người được chia tài sản, một người bị giữ toàn bộ tài sản, thậm chí ra đi gần như tay trắng. Câu chuyện được netizen phân tích không chỉ như drama giới giải trí, mà còn như một bài học, một tấm gương phản chiếu về sự bất bình đẳng âm thầm len lỏi giữa những mối quan hệ tưởng như lung linh ánh hào quang. Dương Mịch kết hôn trong sự chúc phúc ngọt ngào, nhưng đằng sau đó ai cũng biết cô đã mang thai trước. Nhiều người nói cô cưới vì tình yêu, nhiều người lại bảo cô cưới vì trách nhiệm, nhưng dù thế nào,